I don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you make a better me every day. I love you. I never thought that dreams came true, but you've shown me that they do. You know that I learn something new every day. I love you. 'Cause I believe that out of our control, and you'll never live until you love with all your heart and soul. It's a touch when I feel bad, it's a smile when I get mad. All the you.
daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful. Is the number that comes to my head.
When I think of all the years I wanna be with you, wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, well, bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây.
bà hai đang nói với thầy Tam: tôi tính á, năm mà này đó cưới luôn cho thằng à Sáu, anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mằng xuôi. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi: dâu giới để hiền mới xinh quá chị xuôi ơi, chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện gì với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai, tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời, cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau. Và trước khi tôi với đương được ra mắt
cùng toàn thể quý vị, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu đến tất cả quý vị về phía họ nhà gái ông Hà Minh Tuấn, là thân sinh của cô dâu Khánh Trúc. Và cùng ra mắt họ nhà gái ngày hôm nay còn có cậu của cô dâu, ông Nguyễn Ly. Vâng, xin trân trọng và đón chào hai quý ông đến với sân khấu của chúng tôi. Thưa quý vị, những chào các bạn thật lớn, thật đặc biệt để chúng ta cùng chào đón hai vị đại diện họ nhà gái. Về phía họ nhà trai, ông Huỳnh Văn Lến và bà Trần Thị Mỹ Tây, là song thân của chú rể Bá Toàn. Xin trân trọng và đón chào quý ông bà. Thưa quý vị, thêm một tay vỗ tay không người nữa. Mời quý vị chúng ta cùng hướng tầm nhìn về phía cổng hoa để chiêm ngưỡng hình ảnh đẹp tuyệt vời của cô dâu và chú rể ngày hôm nay. Họ đang hoa trong tay và nụ cười ngọt ngào trên môi, thật không có gì có thể sánh bằng khi hạnh phúc và tình yêu thăng hoa. Một lần nữa, chúng ta hãy cùng chúc phúc cho tình yêu của đôi uyên ương. Tình yêu của họ sẽ mãi mãi tỏa sáng và mãi mãi trường tồn theo năm tháng. Trân trọng và đón chào cô dâu chú rể cùng tiến bước lên sân khấu. Chúc quý vị những tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt. Đến chúng tôi cũng xin trân trọng mời vị đại diện hai họ, đó là chú Sơn. Xin trân trọng mời chú lên sân khấu ạ. Quý vị quan khách, kính thưa quan viên hai họ, tôi xin đại diện cho gia đình anh của chúng tôi đảnh thưa. Hôm nay ngày lành thân tốt, anh chúng tôi có tổ chức một bữa tiệc lễ vu quy của cháu chúng tôi. Tôi xin thay mặt trong gia đình cảm ơn bà con, bà anh bè, cô bác ở ngoài hai bên của gia đình, và đặc biệt xin nâng hành đón chào họ nhà trai đến tham dự bữa tiệc hôm nay thật đông đủ. Trước khi nhận lời, chúng tôi xin chúc quý vị có một bữa tiệc thật ngon miệng và xin cảm ơn. Vâng, thưa chú Sơn, vị đại diện hai họ, một lần nữa tôi cũng xin được thay lời tất cả quý vị khách quý đã có mặt tại trung tâm hội nghị tiệc cưới thắng lợi buổi trưa hôm nay. Xin được cảm ơn những lời phát biểu rất xúc động và chân thành mà chú Sơn đã gửi đến cho tất cả chúng tôi. Và tiếp đến, xin trân trọng mời cô dâu và chú rể tiến đến lên tháp bánh uyên ương để cùng nhau tay trong tay ghi lại dấu ấn ngày hạnh phúc. Xin trân trọng và kính mời.
buổi tiệc mừng Vương Quy ngày hôm nay cũng đã được hoàn tất. Và bây giờ chúng tôi cũng xin trân trọng mời hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể trở về bàn tiệc để chung vui và chúc mừng với tất cả quý khách. Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn. Thank you.
Chung non đôi ta chung đường, lên sáu lên năm đôi ta cùng sách đôi ta cùng trường. Đường qua nhà em nghiêng nghiêng sân nắng nghiêng nghiêng mây hồng, chiều nào đôi bướm bướm bay vô vườn mà nước mắt rưng rưng. Rồi một ngày kia em khoe áo mới xanh hơn mây trời, hai đứa chung vui khi xuân vừa tới thơ ngây cuộc đời. Cho trời trẻ con em cô dâu mới chưa nghe nắng sầu, chú rể ngẩn ngơ ra hái hoa cà làm quà cưới cô dâu. Mười mấy năm qua khi hoa vừa hé nhụy thì đời trai vui sương gió, anh xuôi miền xa bao lần đến bước xuân qua. Em ơi kỷ niệm xưa anh còn giữ mãi trong lòng. Em biết không em, xuân nay lại trở về cùng người anh yêu dấu. Thương sao là thương trong màu tím sắc hoa xưa, dĩ vãng đâu trôi về nhắc anh ngày thơ. Chuyện xưa chuyện từ xuân trước xuân nay chưa nhòa. Anh nói em nghe thương em từ lúc hoa chưa mặn mà, cầu cho mùa xuân nồng nàn lên má em tôi đợi chờ. Giữa lòng chiều hoang nâng cánh diêm rừng ngỡ màu tím hoa xưa. Mấy năm qua khi hoa vừa hé nhụy thì đời trai vui sương gió,
anh xuôi miền xa bao lần đếm bước xuân qua. Em ơi kỷ niệm xưa anh còn giữ mãi trong lòng. Em biết không em, xuân nay lại trở về cùng người anh yêu dấu. Thương sao là thương trong màu tím sắc hoa xưa, dĩ vãng đâu trôi về nhắc anh ngày thơ. Chuyện xưa, chuyện từ xuân trước xuân nay chưa nhòa. Anh nói em nghe, thương em từ lúc hoa chưa mặn mà. Cầu cho mùa xuân nồng nàn lên má em tôi đợi chờ. Giữa lòng chiều hoang nâng cánh xiêm rừng ngỡ màu tím hoa xưa. Giữa lòng chiều hoang nâng cánh xiêm rừng ngỡ màu tím hoa xưa. Giữa lòng chiều hoang nâng cánh xiêm rừng ngỡ màu tím hoa xưa. Bông bưởi trắng tròn đôi chín chàng ngô đen rực
đời chỉ hơn để chúng ta nên chờ dầu đồng ruộng xanh mênh mông trời đông nhà chúng ta trên hai bờ sông có nhiều cầu đưa lối. Dài nhau trăng lên bờ ao, thề ước kia trăm năm đôi trao, câu chuyện trầu cao. Quê hương đẹp thế, nắng chiều trên quãng đường về, một đàn em bé nô đùa khi tan trường về, tuổi học trò trong du quý thuyền cơ quan tràn pháo đưa em về một nhà cùng niềm tin tương lai đời ta chọn kiếp yêu thương thêm đậm đà không thể lìa xa. Hôm nay là tự nhiên nào làm gì hôm nay ngày cứ có hai đứa ở đây qua xin chú cho phép nước dâu tôi thay mặt cho hoàng nhà gái yeah. Xin nhận tình yêu của nhà trai. Bóng dáng ai đẹp xinh cho lòng ta đang chìm đắm. Với áo dài tung tăng em bước đi lòng anh xuyên sao. Này người ơi xin dừng bước cho anh làm quen cùng được truyền cho. Nè nhà bé ở đâu cho anh xin tính em chung đường. Say quần lối về nhà thật lòng yêu sớm vậy sao ai thèm tin ai thèm nghe anh nói thật là chẳng biết làm sao khi ta quen đã bao ngày rồi mà ngày chi hơi người ơi sao không cùng nhau dành bước chung đường nhà thì cũng đến rồi thôi xin chào anh mai gặp nhau anh nhé. Bóng dáng em đẹp xinh cho lòng anh đang chìm đắm thì không với áo dài tuần tăng em bước đi lòng anh xuyên sao. Xạo. Này người ơi xin dừng bước cho anh làm quen cùng được chuyện cho. Nè nhà bé ở đâu cho anh xin tiếng em chung đường. Ai có quen gì anh sao tự nhiên đi cùng hướng. Tiện đường biết thôi. Biết chi nhà người ta xin tránh ra nhường em lối đi. Mà nhà em thiệt là khó em quen anh em sẽ bị đo. Hẹn anh mai lớn lên đi em
là 11, ngày 4 tháng 10, 12. Tháng 12. Hôm nay là ngày lành tháng tốt. Hồi nhà trai có sinh lễ để đón dâu. Thầy xin hỏi nhà trai trình lễ vật gồm có những cái gì? Có trình lễ mâm đầu tiên là trái cây. Xoay lại. Mâm này mâm gì đó? Bánh chua xe, chua the. Và mâm thứ nhì là bánh chua the. Để ra cái giá tiền. Và thêm một mâm trà. Mâm thứ ba là thứ tư là dòm rượu, trà và cặp đèn cày để lên đèn. Bánh luôn, con trai mình cả kia sân bay. Mâm thứ mâm là trà bánh này. Mâm thứ sáu là bánh kem. Giờ ra luôn. Mâm thứ bảy là mâm cháo cây củ quả. Mâm thứ 9 là bánh kem anh. Trang thì như gồm có như thế là này tiền lễ gồm 25.000. Dây chuyền gồm có dây chuyền bông lát gọi được ra cầm nhẫn nhà trai mang đến thì nhà gái chúng tôi thay mặt gia đình họ gái chấp nhận xin lễ nhà trai. Và trước khi đón dâu chúng tôi xin mời hai họ là họ nhà trai lên lòng nhà tôi. Tell the story of how great a love can be. The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? With her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'd never be another love, another time. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. Special things with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her alone. Who could be lonely? I reach for her hand, it's always there. Does it last? Can love be measured by the hours in a day?
I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there. Tôi thay mặt gia đình xin giới thiệu thành phần của gia đình bên nhà gái. Trước hết, đây là thân thân của cháu Trúc. Anh cháu nó đi lấy chồng, anh có cái gì cho cháu lấy chồng. À, vậy rồi. Để anh sát vô, chú để anh sát vô cô dâu xíu, chú để ơi, sát vô cô dâu xíu, chú để ơi. Với anh rể, hôm nay ngày vui của hai em. Kỳ quá vậy. Cảm ơn. Tiếp theo xin giới thiệu đây là bà dì của cháu Trung. Đây là quà của hai vợ chồng gì? À, chúc 28. Cái này là của nhiều khi mà dành thêm sáng nay trẻ gì gom được gì mà phát công việc cái này dễ gửi cầu. Đây là anh em cô cậu của Trúc. Sáng hôm nay quê
sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu thon thon y chang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà. Chà, nhà ai có ông dễ quý. Chà, nhà ai có cô dâu hiền. Ồ, ngô thay có con lợn quay. Xôi đầy mâm nỉ, câu đầy vườn. Đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm. Xích lên trên này xíu rồi chị. Rồi được rồi, rồi. Ông cho ngày vui của hai đứa anh hai với này thì hai đứa bà cát. Đây là 4.000. Ha. Mấy em làm đúng. Trả nợ ba chứ. Có trả rồi đâu hả? Thank you hai nha. Hai rồi. Rồi. Chim câu thủy
tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau trong đời. Buồn vui chi. Rồi cho bà luôn vào đây rồi. Rồi đây. Rồi chuyện tiếp. Bây giờ Tư là thè quá, Tư không có chuẩn bị gì được. Nhưng mà bây giờ cũng có được chuyện rồi. Rồi.
trái tim. Yêu anh nghe em, đừng xa lánh anh. Xin nói câu thề nguyện, dành luôn cho em từng nụ hôn riêng. Mùa đông ấm áp, mùa hè mênh mang, mùa thu em. Lần đầu tiên bằng từng muôn tiếng tim đập vang. With every beat of your something only love can do.
touch you deep inside. You'd give our dream just one more chance to let this be our last goodbye. But only love can say, try again or walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I just play my you'll have a change of heart, but I can make you see it through. That's something only love can do. That's something only love can do. Anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Chiều sang nhà vang tiếng pháo cười, theo kiều hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dẫm tên, bạn ngoài xa đã xa thiệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó vương phương, đưa đầu nó giữa đêm vượt suối. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, trong ngày vui áo em màu hồng. Giang quê hương vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Chiều sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù dê. Còn trong đời bạn bè dẫm tên, bạn ngoài xa đã xa thiệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không được mời. Đường chim trời đây đó bông phương, đưa đầu non giữa đêm vượt suối. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dâng ngút ngàn, anh lo gì thời gian. Mùa thu sẽ đến, mùa đông rồi quá mau. Ngày vui đến gần như nhắc trời vào xuân. Mùa
xuân này ta sẽ có nhau trong ngày vui áo em màu hồng. Màu hy vọng tô thắm áo anh, màu tình yêu ngắt trên đồng lúa. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình. Màu huy hoàng dịu dàng quê hương, vào đầu xuân chứa trang chuyện tình đôi mình. Shoulder, and I know it couldn't get
mừng và có gì được chào đón tất cả quý vị khách quý đến với học viện Tiệc Lưu Sơn của chúng tôi với cùng tham dự lễ tân hôn của chú rể Bá Toàn và cô dâu Khánh Trúc. Vâng, lời nói đầu tiên cho phép Hương Thành xin thay mặt ban tổ chức chúc cho tất cả quý vị có được buổi tối thật là thú vị, tận hưởng một mùa xuân mới thật nhiều niềm vui, và có mời đến quý vị lời chào mừng trân trọng nhất của chúng tôi. Kính thưa tất cả quý quan khách, trong cuộc sống với biết bao bộn bề lo toan thì tình yêu là món quà vô giá và từ đấy đã ban tặng cho con người. Và thưa quý vị, hôm nay được sự kết hợp của đôi bên gia đình, tình yêu hiện tại chính thức đang quen, và cũng chính sự diện đông vui của tất cả quý vị trong buổi tối ngày hôm nay là những nhân chứng tình yêu thật tuyệt vời nhất cho đời người. Và ngay bây giờ tôi xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng về cổng chiến thắng phòng để cùng chào đón hai người đẹp nhất và hạnh phúc nhất đêm nay. Vâng, xin được trân trọng giới thiệu, đó là sự xuất hiện của chú rể Bá Toàn và cô dâu Khánh Trúc. Thưa quý vị, cuộc sống bây giờ ta cải bản cổ này, trước buổi đêm khuya đang gần kề, để sau khi ta đã cùng đời. Thưa quý vị, trong một phút thật xinh đẹp trân trọng và đầy cầu lễ, cùng với mà thi hoan dạng người hạnh phúc, cô dâu và chú rể đang dần dần tiến về đây đây. Quý con khách, chú rể Bá Toàn, cô dâu Khánh Trúc, cô dâu Khánh Tiết và quý vị đương sau là đàn, xin phép được kính chào quý vị quan khách. Vâng, thưa tất cả quý vị, hiện diện trên sân khấu giờ đây là hai nhân vật chính, là hai nhân vật khả nhất đêm nay, và ban tổ chức của chúng tôi chúc chắc rằng tất cả quý vị đã dành chọn tình thương yêu. Tiếp sau đây xin được trân trọng giới thiệu đến tất cả quý vị đại diện hai bên gia đình, đó là những người cha, người mẹ, người cậu tuyệt vời nhất mà hôm nay có thể nói niềm vui, niềm hạnh phúc của họ đã được tôn vinh bởi tình yêu của Bá Toàn và Khánh Trúc. Vâng, trước tiên về phía họ nhà trai, chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Huỳnh Văn Lên cùng bà Trần Thị Mỹ Tây và bà xuân thân của chú đệ cùng đứng lên sân khấu. Vâng, xin dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón đại diện họ nhà trai. Ông Hà Minh Tuấn là thân phụ của cô dâu cùng cậu là Nguyễn Linh. Xin quý vị dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt nữa để chào đón đại diện hoa đại gái thân thương của chúng tôi. Kính thưa tất cả quý vị khách quý hiện diện trên sân khấu giờ đây, đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi xin phép được cuốn chào ra mắt toàn thể quý quan khách. Kính thưa tất cả quý vị khách quý cùng quan viên hai họ, được sự nhiệm của hai bên gia đình cùng cô dâu và chú rể, cho phép Hương Thành xin được phép thay lời hai bên gia đình rất cảm ơn tất cả quý vị khách quý đã bỏ thật nhiều thời gian và ngồi của mình để đi cùng chung vui trong buổi tiệc mừng tân hôn của Bá Toàn và Khánh Trúc. Chúng tôi thật cảm động không biết nói gì hơn, xin được chúc cho tất cả quý vị quan khách nhiều buổi tiệc thật là ngon miệng và thân mật cùng gia đình hai họ của chúng tôi. Kính thưa quý vị, trong quá trình chia đại có những gì sơ sót, rất mong tất cả quý vị khách quý chúng ta vui lòng lượng thứ cho. Và cuối cùng trước khi tiếp lời, xin được chúc cho gia đình của quý vị làm ăn phát tài, đặc biệt lúc nào cũng tràn ngập niềm vui. Kính thưa quý quan khách, cha là đùa những mẹ là sông, chúc con hiểu thảo với con sinh thành. Và ngay bây giờ đây xin mời quý vị hãy dành cho cô dâu và chú rể của chúng tôi những giây phút thời thiêng liêng và trân trọng. Có phần kính mời chú cha mẹ. Xin mời cô dâu chú rể và những người các bạn nhìn họ nhà gái, đó là thân phụ và cậu. Thật nhiều sức khỏe và luôn luôn được bình an. Hãy cùng đi để cái nước tình nghĩa thông gia. Vâng, xin được kính chúc cho đại diện từ nay sẽ chính thức có được giao hiền và rể quý. Sau phần tiếp biểu này xin được trân trọng kính mời hai họ chúng ta vui lòng trở về một tiệc để cùng chung vui với tất cả quý vị khách quý. Xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời quý vị hãy dành cho cô dâu và chú rể của chúng tôi những giây phút thật riêng thật lãng mạn. Các bạn cùng các chú cánh cưới xin mời.
khắp tiền đại cô đô và chân đẹp đang theo trong tay. Rất là nhiều điều thật hạnh phúc trong những ánh sáng lung linh. Trong làng hồ của bản thân nhiên tình, Minh Hiểu đã làm xây hít ra cho tiên hồ. Và đây được xem là bài hát vàng và khách tuyệt vời nhất và đôi mươi ngọn thu được trong cuộc đời. Những dòng trường tình yêu giờ đây đang lan tỏa khắp mọi nơi trên khắp trường. Vì đó cũng đã nói lên rằng hạnh phúc đấy rồi là cả những cuộc hành trình gắn kết yêu thương và mãi mãi nồng nàn. Xin quý vị chúng ta hãy chúc mừng cho bài hát tình yêu thân thêm qua của Bái Toàn và khánh chúc đã được hoàn thành xong. Thưa quý vị quan khách, vâng, kính thưa quý vị, kính thưa tất cả quý vị đến đây thì đức ra mắt lễ tân hôn của Bá Toàn và khánh chúc tạm kết lại. Xin trả lời ban tổ chức lời cảm ơn chân thành nhất đến hai họ, đặc biệt là cô dâu chú rể đã tiếp diện cho phòng yến tiệc Lisa La Gia của chúng tôi làm nơi tổ chức bữa tiệc trang trọng này. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy thưởng thức những món ngon do phòng yến tiệc Lisa La Gia của chúng tôi đảm nhiệm. Xin kính chúc cho quý vị những bữa tiệc thật là ngon miệng và vừa ý.
em về, về quê hương ta đó. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt vời. Đèn trăng treo tốt trên cao, ánh sao như hôn ngọn nến. Lập lè đâm đâm hoa đăng, có em theo anh về nhà. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, về quê hương hữu tình. Đồng xanh như gái chưa con, lúa non xuân sao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Tiếng hát ru em, ôi tiếng hát ru em, đưa tình ta như sóng lênh đênh thuyền tình. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, về quê hương hữu tình. Đồng xanh như gái chưa con, lúa non xuân sao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Xuân đã về, kìa bao ánh xuân về tràn lan mênh mông. Trên cánh đồng chim hót mừng, đang thiết tha từng đàn cùng bay vui say. Xuân đã về, xuân đã về, ngàn hoa hé môi cười vui đón gió mới. Xuân đã về, xuân đã về, ta hát vang lên câu ca mừng. Ngoài trời bao lá xinh tươi, bao cô gái đẹp như trong xinh như hoa. Lập lờ tà áo xanh xanh trên bông tím vàng đẹp hơn tiên Nga. Và bé em bé du dịch cúc khích tiếng cười dù nhau vui ca. Từng đàn chim non xinh xinh cùng bay khắp trời cùng diêu diết ca. Một bài ca đón chào mừng, hòa theo tiếng chúc rộn ràng. Mừng xuân nay đã về rồi và mùa đông vừa qua. Ngập trời bao tiếng chào mừng, nàng xuân duyên dáng về rồi. Về gieo bao thắm tươi vui, lòng ta thấy yêu đời. We'll be right back.
Xuân đã về, xuân đã về, kìa bao ánh xuân về tràn lan mênh mông. Trên cánh đồng chim hót mừng, đang thiết tha từng đàn cùng bay vui say. Xuân đã về, xuân đã về, ngàn hoa hé môi cười vui đón gió mới. Xuân đã về, xuân đã về, ta hát vang lên câu ca mừng chào xuân. Ngoài trời bao lá xinh tươi, bao cô gái đẹp như trong xinh như hoa. Lập ra tà áo xanh xanh trên bông tím vàng đẹp hơn tiếng Nga. Và về em bé dịu dịch khúc kích tiếng cười dù nhau vui ca. Từng đàn chân non xinh xinh tung bay khắp trời cùng dịu dít ca. Một bài ca đón chào mừng, hòa theo tiếng chúc rộn ràng. Mừng xuân nay đã về rồi và mùa đông vừa qua. Ngập trời bao tiếng chào mừng, nàng xuân duyên dáng về rồi. Về rêu bao thắm tươi vui, lòng ta thấy yêu đời. Xuân đã về, xuân đã về, kìa bao ánh xuân về tràn lan mênh mông. Xuân đã về, trên cánh đồng bao bát nông dân cày ruộng vui say xuân. Xuân đã về, xuân đã về, ngàn cô gái quê cười tươi đón gió mới. Xuân đã về, xuân đã về, ta hát vang chào mừng xuân sang, xuân sang. Xuân đã về, xuân đã về, ta hát vang chào mừng xuân sang, xuân sang. From the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world, tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Lovers now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy, take me to your heart. A clear blue sky. I should go and see some friends, but they don't really comprehend. I don't need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Before I'm old, show me what lovers haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Lovers now or never.
làm thơ tình ai. Anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương những sáng, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ái đó chắc không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát, chấp đôi cánh những thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù nghìn năm qua con vẫn vương đôi hồn. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ái, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối, thì lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Sẽ vì em làm thơ tình ái, anh sẽ gom mây kết thành lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn tóc, đợi một lần không gian đổi mới, đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương điểm sáng, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cao sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ái đón hai đứa chúng ta mà thôi. Anh đưa em vào bằng tiếng hát, chấp đôi cánh nhung thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù nghìn năm qua con vẫn vương đôi hồn. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình ái, cho mắt em xanh đến tận muôn đời. Hey!
Ah!
Thank you.
một chuyến bay tương lai bên dòng bạn xa vời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Tại họ nhà trai tối đêm nay, và lời nói đầu tiên thay mặt ban tổ chức chương trình cùng gia đình xin gửi đến tất cả quý vị quan khách lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, trong chúng ta ai cũng biết trai lớn lên lấy vợ, gái lớn lên lấy chồng, đó là một điều một trong cuộc sống đã ban tặng cho con người từ ngày xưa đến ngày hôm nay. Và những tình cảm yêu quý mến của tất cả quý vị dành chút thời gian quý báu đến chung vui buổi tiệc cùng gia đình, cùng Đơn Viên Hương, Bá Toàn và Khắc Trúc. Thay mặt cho gia đình Đơn Viên Hương, chúc tất cả quý vị một buổi tiệc thật vô miệng và thật nhiều vui vẻ. Chúc tất cả quý vị một năm mới dồi dào sức khỏe, an khang và thịnh vượng. Và thay mặt cho tất cả quý vị quan khách cùng ban nhạc Việt Anh, chúc cho Đơn Viên Hương, Bá Toàn và Khắc Trúc được trăm năm hạnh phúc. Kính thưa quý vị, đến buổi tiệc hôm nay tại hội Trà Chai cùng một buổi chương trình văn nghệ, Phú xin mời tất cả quý vị hãy cùng yêu âm nhạc và hãy chọn những ca khúc, những bài hát để chuẩn bị bước lên sân khấu giúp vui trong chương trình. Và sau đây xin quý vị dành một tràng vỗ tay thật lớn để chương trình văn nghệ được phép được bắt đầu. Mình mấy chị ơi, đang lên mấy chị ơi. Trong cơn mê này giọt sầu đớn xin mang trong lòng chỉ đã buồn còn gì trong thương nhớ có em ngày nào vẫn như cả cuối đời bờ mơ trong chiều này rồi chạm tim em chừng lao gần xa cạnh còn tìm anh về nơi xa lắm ơi cùng ban đầu
chúc anh luôn em yêu. Nên chi chúng tôi cũng xin có vui cùng quý vị. Và sau đây là cầu của cháu Trúc sẽ lên hát một bàn về quê hương Đà Lạt. Lên đi cậu. Lên. Xin yêu thương.
Thank you.
anh chị qua hai câu giọng cổ cho Duyên được bật tên em bé đến vậy. Xin cảm ơn. Lão lắm. Ba đồng một đôi đánh bóng dương cực biệt tình thương gió đêm. Yeah.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
về. Thank you.
Rồi cũng cũng giúp vui thôi, nhưng mà nhiều khi cũng quên bỏ dừng, bỏ dừng coi đây nè. Ai cuối, ai cuối Thank you.
bao nhiêu mong tình chân Wow.
gì đã xảy ra.
Hey.
gặp nhau để